Đây được coi là một sân vận động của tương lai, sân vận động hiện đại nhất của FIFA World Cup 2026. Người ta đã bỏ một số tiền khổng lồ vào đây để xây dựng. Kết quả là chi phí xây sân ước tính vào khoảng từ 5 cho đến 5,5 tỷ đô la Mỹ. Bạn hình dung được không? 5 đến 5,5 tỷ đô la Mỹ cho riêng một sân vận động, con số tương đương với những dự án cấp quốc gia, thậm chí là lớn hơn GDP của nhiều đất nước nhỏ. Một con số lớn đến mức khó hình dung, quy đổi theo tỷ giá hiện nay, số tiền đó tương đương khoảng hơn 130.000 tỷ Việt Nam đồng. Nhiều sân vận động nổi tiếng châu Âu cộng lại chưa chắc đã đạt đến mức đầu tư như vậy. Đây được xem là công trình thể thao đắt đỏ nhất từng được xây dựng trong lịch sử nhân loại. Trong đời sống hàng ngày, sân này được gọi là sân SoFi vì tập đoàn tài chính SoFi đã mua quyền đặt tên với hợp đồng trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên tại World Cup thì FIFA có quy định rất nghiêm ngặt về mặt thương mại. Tại World Cup 2026, FIFA không được phép quảng bá miễn phí cho các thương hiệu không phải là nhà tài trợ chính thức của giải đấu. Vì vậy trong toàn bộ tài liệu World Cup và các chương trình thì sân sẽ không được gọi là sân SoFi. Thay vào đó FIFA sử dụng một tên gọi trung lập, đó là Los Angeles Stadium. Sân này đúng như tên gọi của nó khi mà FIFA quy định thì nằm tại Los Angeles thuộc bang California của nước Mỹ, cách trung tâm của Los Angeles khoảng 15 cây số. Bình thường thì sân này được sử dụng cho bóng bầu dục tại thành phố. Với vị trí nằm ở một trong những khu đô thị đông dân và giàu có nhất nước Mỹ, sân SoFi được xem là một trong những trung tâm thể thao giải trí quan trọng bậc nhất tại Bắc Mỹ hiện nay. Sân này được khởi công vào năm 2016 và chính thức khai trương vào năm 2020, cụ thể là tháng 9, có nghĩa là sân còn rất mới. Sức chứa tiêu chuẩn khoảng 70.000 khán giả, nhưng có thể mở rộng lên khoảng 100.000 chỗ ngồi đối với những sự kiện đặc biệt như là Super Bowl hay là các buổi hòa nhạc lớn. World Cup 2026 sẽ là giải bóng đá lớn nhất mà sân này từng đăng cai với 8 trận đấu, bao gồm trận ra quân của đội tuyển Mỹ gặp đội tuyển Paraguay tại đây. Điều khiến sân này gây ấn tượng đầu tiên không phải là sức chứa hay công nghệ, mà chính là ngoại hình của nó. Trong khi đa số các sân vận động trên thế giới vẫn giữ hình dáng quen thuộc như một chiếc bát khổng lồ, sân SoFi lại trông giống một phi thuyền đáp xuống giữa Los Angeles. Các kiến trúc sư đã dày công tạo ra một công trình mang hơi thở tương lai, khác biệt hoàn toàn với những gì người hâm mộ từng thấy. Một trong những điều ít người biết về sân SoFi là phần lớn sân vận động lại nằm dưới mặt đất. Khi đứng bên ngoài, nhiều người cảm thấy công trình này không quá cao so với tưởng tượng. Lý do là bởi các kỹ sư đã đào sâu khu vực sân xuống khoảng 30 mét. Nguyên nhân bởi sân này nằm gần sân bay quốc tế Los Angeles, nơi có các quy định rất nghiêm ngặt về chiều cao công trình để không ảnh hưởng đến đường bay. Nếu xây theo cách thông thường, SoFi có thể sẽ vi phạm giới hạn chiều cao. Vì vậy các kỹ sư đã quyết định đào xuống thay vì xây lên. Điểm nổi bật nhất chính là mái che khổng lồ bao phủ toàn bộ khu vực sân vận động và các quảng trường xung quanh. Mái che này có diện tích hơn 120.000 m², tương đương khoảng 16 sân bóng đá tiêu chuẩn FIFA ghép lại. Nó không chỉ che sân đấu mà còn che các khu vực đi bộ, khu giải trí và nhiều công trình phụ trợ khác. Nhìn bằng mắt thường, nhiều người nghĩ rằng mái sân được đặt trực tiếp lên khán đài giống như những sân khác. Nhưng thực tế phần mái được nâng đỡ bởi một hệ thống cột và kết cấu riêng xung quanh công trình. Và mái này cũng không phải là làm bằng bê tông hay là thép kín như truyền thống. Nó làm từ một loại vật liệu của tương lai, một loại nhựa công nghệ cao cực nhẹ nhưng rất bền. Loại vật liệu này cho phép ánh sáng tự nhiên xuyên qua, giúp sân luôn sáng vào ban ngày nhưng vẫn tránh được nắng nóng gay gắt của California. Buổi tối, khi hệ thống đèn được bật lên, toàn bộ mái sân phát sáng lung linh như một tàu vũ trụ khổng lồ. Không ít du khách lần đầu tới đây đã dành hàng giờ chỉ để chụp ảnh bên ngoài công trình trước khi bước vào sân. Nếu kiến trúc bên ngoài khiến người ta choáng ngợp thì bên trong sân lại là một câu chuyện còn đáng kinh ngạc hơn. Ngôi sao thực sự của sân đấu này đó là một màn hình vô cực. Hệ thống màn hình được nhiều chuyên gia xem là kỳ quan công nghệ của ngành thể thao hiện đại. Màn hình này dài khoảng 110 m, chu vi gần 300 m, nặng hơn 900 tấn. Nó được treo lơ lửng phía bên trên sân đấu như một chiếc nhẫn khổng lồ. Chỉ riêng kích thước của nó cũng đủ khiến nhiều người sửng sốt. Khi một trận đấu diễn ra thì người ta thường hình dung về những pha quay chậm, thống kê, góc quay chiến thuật hay là hình ảnh khán giả đều được hiển thị trên hệ thống này. Khán giả ngồi ở bất kỳ vị trí nào cũng có thể theo dõi trận đấu một cách rõ ràng. Nhiều người xem bóng tại đây thì mô tả cảm giác như đang ngồi trong một rạp chiếu phim khổng lồ hơn là một sân vận động truyền thống. Chính màn hình vô cực này đã góp phần biến SoFi trở thành biểu tượng công nghệ. Trong một thời đại mà trải nghiệm khán giả ngày càng quan trọng, màn hình này giúp sân SoFi vượt lên rất nhiều đối thủ khác tại FIFA World Cup 2026. Nhưng sân này không chỉ là sân vận động đâu, mà nó là một thành phố giải trí thu nhỏ. Thực tế thì công trình này được thiết kế như một trung tâm giải trí đa năng khổng lồ.
Bao quanh sân vận động là các khu thương mại, khu biểu diễn, nhà hàng, khách sạn, quảng trường rộng lớn. Khi không có trận đấu, nơi đây vẫn chào đón hàng chục nghìn người đến tham quan, mua sắm và tham gia các sự kiện giải trí. Nói cách khác, SoFi không sống nhờ vài chục trận đấu mỗi năm mà hoạt động gần như liên tục. Bên trong sân, công nghệ hiện diện ở mọi nơi. Khán giả có thể thanh toán gần như toàn bộ bằng điện thoại. Hệ thống Wi-Fi tốc độ cao phủ sóng toàn bộ khu vực. Ứng dụng trên điện thoại có thể hướng dẫn người xem tìm ghế ngồi, nhà vệ sinh, quầy bán đồ ăn hoặc các lối thoát gần nhất. Các camera thông minh và cảm biến cũng được bố trí khắp nơi để quản lý đám đông khán giả hiệu quả. Nhờ những công nghệ này, SoFi có thể vận hành trơn tru ngay cả khi đón hàng vạn khán giả trong cùng một thời điểm. Đó là điều mà không nhiều sân vận động trên thế giới có thể làm được. Sự xuất hiện của sân SoFi cũng phản ánh tham vọng rất lớn của Los Angeles. Thành phố này từ lâu đã là một trong những trung tâm kinh tế và văn hóa quan trọng nhất thế giới. Đây là quê hương của Hollywood, là một trong những đô thị có sức ảnh hưởng lớn nhất hành tinh và cũng là nơi tập trung đông đảo cộng đồng người nhập cư từ khắp nơi trên thế giới. Với dân số vùng đô thị vượt 18 triệu người và nền kinh tế thuộc nhóm lớn trên toàn cầu, Los Angeles luôn muốn trở thành điểm đến hàng đầu cho các sự kiện thể thao quốc tế. SoFi chính là quân bài chiến lược trong kế hoạch này. Không phải ngẫu nhiên mà nơi đây từng tổ chức Super Bowl, các trận đấu lớn của NFL, những buổi hòa nhạc của Taylor Swift, BTS hay là Ed Sheeran. Trong tương lai gần, Los Angeles còn đăng cai Olympic 2028. Có thể nói sân SoFi chính là biểu tượng cho tham vọng đưa Los Angeles trở thành thủ đô thể thao và giải trí của thế giới trong thế kỷ 21. Dĩ nhiên, đây không phải là sân vận động hiện đại duy nhất của World Cup 2026. Giải đấu này vẫn quy tụ nhiều công trình hàng đầu của Bắc Mỹ. Có sân thì sở hữu mái che được coi là đóng mở cực kỳ độc đáo. Hay có sân sở hữu hệ thống màn hình được xem là lớn nhất thế giới như sân AT&T trước khi SoFi xuất hiện. Ngoài ra còn có những sân vận động thế hệ mới nổi tiếng với thiết kế hiện đại và khả năng tổ chức sự kiện đa năng. Nhưng nói về hiện đại nhất thì vẫn phải là SoFi. Đặt tất cả các yếu tố lên bàn cân, SoFi vẫn được đánh giá cao hơn hẳn. Nó mới hơn, đắt hơn, có công nghệ tiên tiến hơn và tạo ra trải nghiệm khán giả đặc biệt hơn. Thế nên, đây không chỉ là sân vận động hiện đại nhất của World Cup 2026 đâu, mà nó còn được coi là sân thể thao hiện đại nhất trên thế giới. Nhưng vì sao sân hiện đại nhất lại không được chọn đá trận chung kết? Đây là câu hỏi khiến nhiều người hâm mộ thắc mắc. Nếu SoFi hiện đại đến vậy thì tại sao FIFA không chọn nó cho trận chung kết World Cup? Câu trả lời nằm ở những yếu tố ngoài công nghệ, không phải cứ hiện đại là được đăng cai trận chung kết. FIFA đã cuối cùng quyết định trao quyền tổ chức trận chung kết cho sân MetLife thuộc khu vực New York, New Jersey. Lý do quan trọng nhất là ở sức chứa lớn hơn và vị trí mang tính biểu tượng toàn cầu. New York từ lâu là trung tâm tài chính, truyền thông và kinh doanh của thế giới. Một trận chung kết World Cup tổ chức tại đây có sức hút thương mại rất lớn. Ngoài ra, khu vực này còn dễ dàng đón tiếp lượng khách quốc tế khổng lồ từ khắp nơi trên hành tinh. Điều đó không có nghĩa là sân MetLife hiện đại hơn sân SoFi. Nó chỉ phản ánh cách FIFA cân bằng giữa yếu tố công nghệ, thương mại, sức chứa và hình ảnh toàn cầu. World Cup 2026 có thể sẽ là giải đấu biến SoFi trở thành biểu tượng mới của bóng đá thế giới. Trong suốt World Cup 2026, hàng trăm triệu người sẽ lần đầu nhìn thấy sân SoFi qua màn ảnh truyền hình. Đây là cơ hội vàng để công trình này bước lên sân khấu toàn cầu. Khi đội tuyển Mỹ đá trận mở màn tại đây, hàng triệu khán giả sẽ chứng kiến mái che khổng lồ, màn hình LED khổng lồ, khung cảnh hiện đại bậc nhất của sân vận động. Đó sẽ là hình ảnh đại diện cho nước Mỹ trong kỳ World Cup lớn nhất lịch sử với 48 đội tuyển tham dự. Không quá lời khi nói rằng SoFi chính là lời tuyên ngôn của nước Mỹ với thế giới. Nó cho thấy cách người Mỹ tổ chức thể thao, đầu tư vào giải trí và ứng dụng công nghệ cao vào các công trình công cộng. Nói về lịch sử, SoFi không thể so sánh với sân Azteca, nơi từng chứng kiến những trận chung kết World Cup của Pele và Maradona. Nói về ý nghĩa biểu tượng, nó cũng không thể cạnh tranh với New York trong mắt FIFA. Nhưng nếu nói về công nghệ, kiến trúc và trải nghiệm khán giả hiện đại, SoFi gần như đứng ở vị trí đỉnh cao của thế giới thể thao ngày nay. Từ màn hình lớn xuất hiện trong một sân vận động, mái che mang dáng dấp phi thuyền tương lai cho đến mức đầu tư hơn 5 tỷ đô, mọi thứ tại đây đều được thiết kế để tạo cảm giác rằng người xem đang bước vào một phần của tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn ấn tượng gì về sân SoFi? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý.
và xin được hẹn gặp lại.